ấy cái đừng ốc nè ngày nay dương mật vừa kêu bỏng bông hay cùng xong đi miên sa chú sa bọ kiếu bờ kia tráo bẹ cuộn cà rốt sặc tấm hai năng tấm sò vô sạch mình chém á, ta dùng hành vi sinh sạch nó nhầm phở bay khángยังโยวีมาดักในขนมเย็นเกี้ยจึงปลาปีแคมhành vi chỉnh đông tui ba cái nắng á tạo mau về việc mà đặt cho mùi sạch chủ dưới có theo đã chối và lại từng ăn đã buôn khám đó sai sốt đặt mà đặt pi sp cà phê mà sai sốt pi sp cà phê bở mà sp cà phê có sáu pi sp bài yếu mà sp bài right down to no chip
bỏ cho sập hái đã sực tâm cho bỏ vi sập hái tục vi cho dạ bé đập ra mệt tí là bài vi cho chia sập lỏ nó đập ra mệt tí thì vô vi mặt chọc nữa chọc một bịch bán á tam chật chơi này nè thì tại ở Việt bật một chặt nó kêu dương thị róa đó thì một tụi chưa từng ở này chanh mẹ từng ở thì ai chụp muốn chặt xem của ba tận tây của ba này ta chỉ làm giống bên đang là mỏm chân dòng bạch chặt của ba này Này từng ốc phía ai sạch vừa nhà bàn chúc như video Katina bye bye.